Chào mừng các bạn đến với chương trình bếp gia đình của trường hướng nghiệp Á Âu. Hôm nay Tony sẽ hướng dẫn các bạn làm một món rất là quen thuộc, đó chính là cá sốt xí muội. Thì trước tiên để thực hiện được món này thì chúng ta phải chọn được một con cá điêu hồng ngon như thế này ha. Bước tiếp theo thì mình sẽ tiến hành là ốp cá để cho cá của chúng ta nó thấm và tránh tình trạng mà ăn vào cá nó bị nhạt quá. Thì lúc này chúng ta sẽ có là muối và một tí xíu bột ngọt như thế này. Thì một con cá này các bạn có thể ốp tầm khoảng từ 2g muối hoặc là 2g bột ngọt nữa là được. Khi mà đã có được cái thành phần muối và bột ngọt thì chúng ta sẽ thoa đều để cho cái thành phần gia vị nó được thấm vào bên trong cá. Và chúng ta cũng ốp ở bên trong luôn. Và các bạn lưu ý là cá này thì chúng ta không ốp với đường nha. Tại vì cá tí xíu mình sẽ chiên lên. Nếu như mà ốp với đường thì vô tình lúc này chúng ta chiên lên á, cá nó sẽ bị cháy. Khi mà chúng ta đã ốp xong á, thì mình sẽ để cá thấm gia vị tầm khoảng 15 phút. Trong quá trình mà chờ cá thấm gia vị thì chúng ta sẽ tiến hành làm sốt xí muội. Trước tiên thì chúng ta sẽ cho cái thành phần mà đường tán này vô trong tô. Cái tiếp nữa mình sẽ có là đường cát, xí muội trái ngâm chúng ta đã được băm ra ha, tương cà, tương ớt, tương xí muội. Và các bạn cho luôn cái hỗn hợp giấm nha. Chúng ta sẽ dùng giấm tinh luyện, vì giấm tinh luyện cái độ chua nó sẽ ổn định hơn. Cái tiếp nữa mình sẽ có là ketchup, mình cho một ít thôi, và nước lọc. Để tạo thêm màu cho cái loại sốt của chúng ta đẹp mắt hơn thì mình sẽ có là cái màu gạch tôm. Thì các bạn lưu ý rằng là cái màu gạch tôm này khi mà muốn cho nó tan đều và giữ được cái màu đẹp hơn thì chúng ta sẽ sử dụng là nước ấm để cho cái màu gạch tôm của chúng ta nó dễ tan hơn và giữ được cái màu nó không có bị tái đi. Các bạn, bây giờ mình tiến hành là xào cái thành phần sốt này thì chúng ta sẽ cho là dầu ăn. Cái tiếp nữa mình sẽ có là gừng băm, tỏi băm và hành băm để tạo thêm cái hương vị cho cái loại sốt của chúng ta được thơm hơn. Thì mọi thứ nó tầm khoảng là 15 cho tới 20g. Khi đã vàng đều như thế này thì mình sẽ cho sốt vào. Và trong quá trình nấu sốt á, thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ không nấu quá lâu. Vì nếu nấu quá lâu sốt của chúng ta nó sẽ bị mặn. Cái thành phần sốt này thì các bạn khi mà chúng ta đã nấu được cái thành phần sốt xong thì các bạn có thể bỏ vào trong tủ mát. Chúng ta bảo quản ở nhiệt độ mát tầm khoảng từ 1 tuần. Và các bạn sẽ thấy rằng là khi mà chúng ta nấu cái thành phần sốt này á, nó vừa sôi lên thôi. Chúng ta không để sôi quá lâu. Khi mà đã sôi rồi á thì mình sẽ cho cái thành phần bột năng đã được hòa tan với nước lọc để cho sốt của chúng ta nó được cái độ sánh hơn. Và trong quá trình cho bột năng thì các bạn lưu ý là chúng ta cũng phải là khuấy đều tay. Lúc này mình sẽ tiến hành là tắt bếp đi. Như thế này thì chúng ta đã xong cái thành phần sốt xí muội của mình rồi. Các bạn sẽ thấy bây giờ chúng ta đã nấu xong cái hỗn hợp sốt thì cá của chúng ta ốp cũng đã đủ thời gian thì mình sẽ tiến hành là tẩm bột cá và đem chiên. Các bạn, khi mà cá chúng ta ốp đã để đủ thời gian rồi á thì lúc này chúng ta sẽ tiến hành là phết một lớp trứng lên trên. Trứng phết lên trên lúc này á để khi mà chúng ta tẩm bột vào trong cá, để khi mà chúng ta chiên cá của chúng ta nó không bị khô. Vì thế chúng ta phải phết một lớp trứng lên trên trước. Các bạn cũng đừng quên là chúng ta cũng sẽ quét trứng ở bên trong cá luôn. Khi mà quét xong cá đã thấm đều cái thành phần trứng ở bên ngoài thì lúc này mình sẽ phủ một lớp bột giòn ở bên trên để khi chúng ta chiên cá của mình nó không bị khô. Các bạn cũng sẽ rắc vào bên trong luôn. Chúng ta ốp bột bên trong cá luôn nha. Khi đã áo hết một lớp bột đều bên ngoài như thế này thì mình sẽ tiến hành là đem cá đi chiên. Các bạn, khi mà dầu đã bắt đầu nóng thì chúng ta sẽ cho cá vào chúng ta chiên. Và lưu ý rằng là khi chiên cá này á, các bạn phải để cho dầu thật là nóng, nó dao động tầm khoảng từ 90 độ trở lên. Vì nếu như dầu không nóng á, thì vô tình khi mà chúng ta cho cá vào chiên thì các thành phần bột ở bên trên nó sẽ trôi hết. Các bạn lưu ý khi mà chiên cá như thế này thì chúng ta sẽ xối dầu liên tục để cho cá của chúng ta nó được chín đều hơn.
Và khi chiên cá thì các bạn lưu ý là chúng ta luôn luôn để lửa lớn nha. Vì lửa lớn lúc này á, cái thành phần mà dầu nó sẽ không rút vào bên trong cá. Còn lửa quá nhỏ thì dầu sẽ rút vào bên trong cá. Lúc này cá của chúng ta nó sẽ ướt dầu hết. Thì khi ăn nó sẽ dễ bị ngấy. Để cá của chúng ta được giòn hơn á, thì trong quá trình mà chúng ta chiên thì chúng ta sẽ chiên 2 lần. Khi cá đã bắt đầu vàng và chín thì chúng ta sẽ lấy ra bên ngoài và để nguội. Khi nào mà thưởng thức thì mình sẽ bắt đầu chiên lại một lần nữa. Rồi khi mà các bạn xối dầu liên tục như thế này thì cá của chúng ta đã bắt đầu vàng, thì mình sẽ để ra bên ngoài. Ở trong quá trình chờ đợi cá của chúng ta nguội để mà chúng ta chiên lại lần thứ hai và thưởng thức, thì mình sẽ xào cái rau củ để mà ăn kèm với cá. Chúng ta sẽ cho dầu ăn vào chảo ha. Cái tiếp nữa thì mình sẽ có là hành tím và tỏi băm. Chúng ta xào thơm lên. Ở đây thì mình có ớt chuông xanh, ớt chuông đỏ, ớt chuông vàng và hành tây. Chúng ta cắt hạt lựu ra như thế này để tăng thêm màu sắc cho món ăn. Chúng ta xào cho nó thơm lên và không xào quá lâu. Vì xào quá lâu lúc này cái thành phần rau củ của mình á, nó sẽ không còn cái độ giòn và độ ngọt của rau củ nữa. Khi rau củ đã bắt đầu vàng bóng lên như thế này thì các bạn sẽ cho cái thành phần mà hỗn hợp sốt mà chúng ta nấu. Khi hỗn hợp sốt bắt đầu sôi trở ngược lại thì chúng ta sẽ tiến hành là tắt bếp. Thì lúc này mình sẽ có được cái thành phần là sốt xí muội. Ok, xong. Khi mà cá của chúng ta để nguội rồi thì bây giờ mình chiên lại lần 2 để thưởng thức. Thì các bạn lưu ý là chúng ta nên chiên với dầu nóng thật là nóng để cho cái thành phần dầu nó được ngấm ở trong cá, nó sẽ chiết ra bên ngoài hết. Thì chiên lại lần thứ hai này giúp cá của chúng ta nó sẽ được giòn lâu hơn và sẽ lên được cái màu vàng đẹp hơn. Rồi lúc này các bạn tiến hành là tắt bếp và chúng ta đem cá ra bên ngoài. Rồi các bạn, khi mà cá chiên đã lần 2 xong thì lúc này mình sốt tuna chúng ta cũng đã nấu xong thì chúng ta sẽ rưới sốt lên trên cá. Khi mà rưới sốt xong rồi á thì chúng ta sẽ điểm lên trên mình cá vài cái hành mà chúng ta cắt sợi ra như thế này để trang trí cho cá của chúng ta được bắt mắt hơn. Bây giờ mình đã hoàn thành xong được cái món cá sốt xí muội này rồi thì các bạn sẽ thấy rằng là cá của chúng ta được kết hợp giữa cái độ chua ngọt của sốt và giữ nguyên cái vị ngọt của cá. Tuy nhiên là cá của chúng ta vẫn được giữ được cái độ giòn tan. Thì hy vọng rằng là cái món cá sốt xí muội này sẽ thêm vào trong thực đơn của gia đình mình thêm một cái món ăn ngon hơn. Tony chúc các bạn thành công.